Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Bạch Liên Tuyết phát hiện ra đầu mối của Long Tàng, Từ Dương đã cùng tất cả mọi người xông thẳng tới Thánh Hồn Thư Viện. Vừa đến cổng, đã có một đám đệ tử ngăn lại, chính vì thế, Từ Dương đã thể hiện ra sức mạnh khiến bọn chúng phải sợ hãi. Sau đó, hắn muốn gặp minh chủ ở đây để bàn chuyện hợp tác, nhận thấy không ai ở đây là đối thủ của hắn nên đã có người vào trong báo cáo. Rất nhanh, mấy người Từ Dương được mời vào bên trong đại sảnh, đó tiếp bọn họ là một vị lão sư râu tóc bạc phơ. Không vòng vo nhiều, Từ Dương trực tiếp đề xuất với vị lão sư kia rằng hắn muốn tiến vào tàng thư lâu của học viện. Chẳng biết tại sao, sau khi ba chữ tàng thư lâu truyền vào tai Lâm Khôn, mọi người lại cảm nhận được một cỗ khí tức dao động khác thường. Trầm ngâm một chút, vị lão sư kia lên tiếng: "Các người đã hỏi ta, cũng giới thiệu một chút, đơn giản mà nói, muốn có tư cách tiến vào tàng thư lâu phải thỏa mãn 3 yêu cầu. Thứ nhất, Thánh Hồn Thư Viện được Nguyên Dương Đế quốc bảo trợ, đạt được tư cách quân vệ tam cấp. Các ngươi có thể lợi dụng thân phận học sinh thư viện tham gia quân dự bị quân đội. Sau đó, tận dụng thời gian ngoài khóa cùng bọn họ tiến đến chiến trường, thi hành nhiệm vụ tích điểm, tăng cấp bậc. Yêu cầu thứ hai, cứ trong 3 tháng ở thư viện cử hành khảo nghiệm đối kháng, phải ở 10 vị trí đầu. Yêu cầu thứ ba là vượt qua khảo nghiệm của nhân viên quản lý tàng thư lâu." Nghe xong, Đỉnh Phong thốt lên: "Lần đầu nghe nói muốn đến thư viện tàng thư lâu mà phải lao lực như vậy, các ngươi muốn hạn chế đệ tử phát triển sao?" Long Khôn bất đắc dĩ nhún vai: "Tàng thư lâu của Thánh Hồn Thư Viện khác biệt hoàn toàn với tàng thu cát bình thường, sau này các ngươi sẽ biết. Những điều kiện hạn chế này là do Nguyên Dương Đế quốc bảo trợ đưa ra, đề phòng có người bên ngoài đế quốc chui vào đánh cắp công pháp quan trọng, tạo thành uy nhiếp đối với đế quốc." Từ Dương gật đầu: "Ta đã biết, đa tạ Long Khôn lão sư, vậy tốc tu luyện chúng ta?" Long Khôn gật đầu nói: "Mỗi ngày ta đều ở trong thạch tháp này, ăn ngủ ở đây, các ngươi tu hành cần chỉ đạo có thể tới tìm ta bất cứ lúc nào. Không yêu cầu thời gian cố định, bởi nơi này ta dạy rất ít người, học viên không thống nhất học tập trung, các ngươi cứ thoải mái." Mấy người Từ Dương cũng bó tay, phải nói Thánh Hồn Thư Viện này thật sự rộng mở, sắp xếp và quản lý như vậy khá nhân tính. "Được, kế tiếp chúng ta đi Nguyên Dương Đế quốc, báo cáo quân dự bị, nhanh chóng lập quân công." Từ Dương nói xong, mọi người cũng không có ý kiến gì. Bởi vì học viện tách nam nữ ra đều quản chế, vì thuận tiện cho hành động, Từ Dương vẫn quyết định 4 người vẫn ở trong linh thuyền của hắn. Cứ như vậy, 4 học viên gặp thầy cũng không nhiều, chỉ mong nhanh chóng hoàn thành 3 điều kiện để tiến vào tàng thư lâu, đây mới là mục đích thật sự. Sau khi đến báo danh, làm một số thử thách lấy tư cách trở thành tân sinh, Từ Dương và đám đệ tử mau chóng tới khu tập kết. Thời gian trôi qua, mấy sư đồ đã có mặt ở một quảng trường lớn, chốt tập kết quân dự bị Nguyên Dương Đế quốc, đội ngũ ít nhất cũng có 700-800 người. Tất cả đều là những tu sĩ trẻ tuổi để muốn tham gia nhiệm vụ để lập quân công. Mặc dù lãng phí chút thời gian, mấy người Từ Dương vẫn thành công thu được tư cách chính thức. Khi bọn họ đi thẳng đến nhập bản nhiệm vụ với hành động tương ứng thì đều thất kinh. Nhiệm vụ cao cấp C500 công huân, nhiệm vụ cấp B 2000 công huân, nhiệm vụ cấp A 1 vạn công huân, nhiệm vụ cấp S 5 vạn công huân. Mấy người Lăng Thanh Thủ về cơ bản đều biết rõ nội quy nhận nhiệm vụ, mà muốn từ tân binh thông thường tăng lên tới quân vệ tam cấp phải có được 10 vạn công. Cái này cũng tương đương với 2 nhiệm vụ cấp S và 10 nhiệm vụ cấp A. Nghe ra quả thật là nghèo ngặt, bọn họ có lẽ phải tốn không ít thời gian rồi. Bạch Liên Tuyết nhìn qua 10 mấy nhiệm vụ, một nhiệm vụ cấp S cũng không tìm được, không nhịn lẩm bẩm mấy tiếng, bị mấy tân binh bên cạnh cười nhạo: "Thân hình gầy yếu như ngươi cũng muốn nhận nhiệm vụ cấp S sao? Đừng làm dỗ chứ, là nhiệm vụ kia trên lý thuyết chỉ có quân vệ tam cấp trở lên mới có thể nhận, chúng ta gần như không thể làm được, mà thật sự cho ngươi có thể hoàn thành sao?" Bạch Liên Tuyết hử lạnh một tiếng, một quyền quét về phía tảng đá lớn bên cạnh. Trong nháy mắt, tảng đá này vỡ nát, hiển lộ thực lực nguyên anh cảnh đỉnh phong. "Là ai sao mà to gan như vậy, dám gây sự trong quân doanh?" Một giọng nói trầm thấp từ bên trong truyền ra, dẫn đầu là cường giả vóc người cao lớn. Từ Dương quan sát khí tức của hắn, một người có tu vi động thiên cảnh trung cấp. Mặc dù loại cấp bậc này, Từ Dương dùng đầu ngón tay cũng có thể hoàn thành, nhưng để thuận lợi đạt được mục đích, hắn nhất thiết phải khiêm tốn. Đến đây thì cũng hết tập 60 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.